Đổ cột xong bao nhiêu ngày thì có thể tiến hành xây tường? Đầu tiên chúng ta phải hiểu rõ cái vai trò chức năng của một cái cột bê tông cốt thép trong nhà dân dụng đã. Đa số đến 90-95% là cột chịu nén. Cái tỷ lệ mà những cái cột mà chịu uốn thì nó thường là những cái cấu kiện đặc biệt thôi, nó gần như nó không đáng kể. Vậy thì chịu nén là gì? Tức là nén là lực từ trên xuống. Và từ trên xuống thì nó không liên quan gì đến việc xây tường cả. Bản chất thì khi mà xây tường lên, ở dưới cái phần tường ấy nó đã có sàn bê tông cốt thép, và ở dưới cái sàn ấy nó có một cái rầm để đỡ cái bức tường đấy rồi. Thì cái việc là khi mà đổ cột ngày hôm trước, ngày hôm sau có thể tháo được cái cốt pha cột ra và có thể tiến hành xây tường bình thường, không ảnh hưởng gì cả. Tuy nhiên thì mình nghĩ là có thể nên để từ 2 cho đến 3 ngày. Lý do tại sao? Bởi vì khi mà bạn xây tường tức là bạn phải có khoan râu liên kết vào cột, mà 2 đến 3 ngày thì cái chất lượng bê tông cột nó ổn định. Mình khoan râu thì nó sẽ đảm bảo cái chất lượng bê tông cho cột hơn. Các bạn nên lưu ý việc này. Còn thì về cơ bản thì cái việc xây tường nó không đả động gì đến kết cấu của cái cột hay là cái khả năng chịu lực của cột cả, nên hoàn toàn có thể tiến hành sớm nhất có thể khi mà cái bê tông cột đảm bảo cái sự ổn định.